Đấy là người ta điều tra chưa chưa được dứt khoát. Công an suốt để cháu cũng thấy khó chịu quá, cố gắng lên giúp cho cháu để cho nó xong cái việc này. Đấy. Bây giờ cháu thừa nhận rồi phải không? Cô là không muốn giúp cháu gì. Đấy, cô không giúp, cô nói thẳng thắn như thế đấy. Nhìn cái gì? Cứ ở đấy mà chuẩn bị tinh thần nhá. Cái này hôm qua con cuốc hẹp quá, làm một luống thôi con ạ. Làm ra chỗ này một tí. Ra một tí để một tí đường đi qua trên thôi. Làm cho nó rộng ra một tí. Làm một tí thôi. Làm một luống xong chỗ này vẫn để đường đi lên trên. Thế này, làm đến đây. Cái cuốc bé kia đâu? Cái cuốc bé. À, hôm nọ bà Thọn lấy đi tàu. Vẫn để ở ngoài nhỉ? Để quên. Tí đi ra đấy lấy đây. Làm cho nó rộng ra thế này. Cái này làm để trồng rau thơm thôi. Hôm mẹ đi lấy rau thơm để trồng ở đây. Để mình ăn trồng những thứ khác nó cao lên không nên là trồng rau thơm thấp thấp. Cái này mai lại trồng mướp. Rồi, chờ cái chỗ này nó rả đi xong lại nhổ lên. Mướp thì lại trồng mướp tiếp. Hai mẹ con hôm nay ở nhà thôi. Để về để làm dấu ra. Nhà nó có. Ô, con cháu lại vào đây làm gì đấy? Cháu vào đây có cái việc đây, cho cháu vào nhà nói chuyện với cô được không? Có chuyện gì đứng ở đấy nói không? Không vào nhà đâu. Có chuyện gì à? Cô ạ, cũng chả có chuyện gì đâu, cũng việc của hôm nọ thôi. Cháu sang đây và cũng vừa đi làm việc với công an xong là bây giờ công an cũng không nghe chứ, bây giờ cô cũng phải lên với cháu làm việc với công an cho nó rõ ràng đấy. Bây giờ cái kia là thằng kia nó vu khống cháu thôi. Theo cô nghĩ cái chuyện đấy là mình không có làm sao hai đứa kia mà dám khai như thế. Bây giờ có cái chuyện gì mà công an không điều tra ra được. Lại nói là bảo bà cô đi nói cho hộ thế này thế kia. Cô không tin đâu. Đi làm việc với công an là có cái chuyện gì là công an làm là rõ ràng nhất rồi. Giờ lại về nói bảo là công an không nghe là thế nào? Mình không được làm sợ cái gì? Cô ạ, hai thằng kia là bắt gà thì nói chung cũng không bắt được gà của cô đâu, nhưng mà cũng làm việc với công an rồi, cũng cho nó không lên thì nói một chút công việc thì cũng cho nó xong cái vụ việc này đấy. Thế làm sao mà cháu biết hai thằng kia không bắt được cả? Cũng cháu cũng đi làm việc với công an rồi, nhưng mà công an bảo như thế thì cháu mới biết thôi. Thế Còn đấy thì ra cô ạ, cái sự việc này cháu còn không biết cái gì cả. Đấy, đi làm công an cứ nói bảo bây giờ hai thằng kia bảo cháu làm, nhưng mà thằng kia thôi, thằng kia đi công ty nó làm rồi đấy. nhưng mà
Theo cô nghĩ là thầy bói bây giờ người ta hiện đại lắm. Công an người ta làm việc cũng công minh, ai mà là vô khống cho ai cả. Bây giờ sự việc chưa rõ ràng, chưa biết có phải nhầm lẫn thật không. Đấy cứ chờ công an để giải quyết, sao cháu cứ phải về đây nói với cô như thế nhỉ? Mình không được làm mình sợ cái gì? Thì là cháu cũng không sợ đâu, nhưng mà nó bây giờ nó ảnh hưởng đến công việc của cháu. Đấy, bây giờ xuống để nói chuyện với cô như thế. Thế bây giờ ý của cháu là muốn như thế nào? Cháu cũng nói rồi, bây giờ ý của cháu là đấy, bảo cô lên giải trình với công an cho nó rõ ràng một tí. Đấy, không là nó cũng không ảnh hưởng với công việc của cháu ở bên công ty ấy. Bây giờ nó còn bên công ty nó còn đình chỉ cháu, bây giờ còn không cho làm việc ấy. Đấy là người ta điều tra chưa chưa được dứt khoát, người ta mới bên công ty người ta mới như thế. Nếu mà họ đã giải quyết dứt khoát, cháu không liên quan đến cái chuyện này thì không bao giờ họ đình chỉ công tác của cháu được. Đấy, thế mới bảo Theo cô vẫn hiểu mà, chẳng công an bây giờ người ta giải quyết là chuyện nào ra chuyện đấy. Sao là từ hôm đấy biên bản đã khai rõ ràng như thế rồi, hai đứa kia công an cũng bắt lên trên đồn rồi. Bây giờ còn bảo cô đi giải thích thế nào nữa? Họ chỉ dựa theo cái biên bản đấy mà làm việc thôi. thế thì cháu mới bảo xuống đây thì phải cô lên giải thích ở trên đấy thì, công an nó mới nghe. Đấy, cô vừa nói đấy. Hôm đấy đã biên bản rõ ràng rồi. Bây giờ họ chỉ dựa theo cái tờ biên bản đấy người ta làm việc thôi. Thế người ta nói bảo là hai thằng đấy về bắt gà không thành không được. Không được, hôm đấy mà nhà cô không ở nhà, con rể không ở nhà không thấy thì người ta chẳng bắt đi rồi. Bây giờ cô chẳng mất không à? Không bắt được, cũng vào nhà của người ta, vào chuồng của người ta bắt gà rồi. Đấy là cũng tội ăn cắp rồi. Không bao giờ tha thứ được. Cái chuyện này phải giải quyết rõ ràng. Công an người ta làm việc rõ ràng, nếu mà công an họ cần đến cô, người ta khắc có giấy mời, khắc viết giấy về mời đàng hoàng, không đến lượt cháu về mời cô đâu. Thì cái công việc đấy thì hai thằng kia nó làm thôi, nhưng mà bây giờ nó ảnh hưởng đến cháu, để đấy nó thấy nó khó xử lắm. Thế nó bảo là cô xem giải quyết như thế nào cho nó hợp tình hợp lý thôi. Bây giờ cháu về nói thế này là cô hiểu rồi, cô thừa hiểu rồi. Chắc chắn là cái chuyện này sẽ liên quan đến cháu. Cho nên cháu mấy ngày nào cũng xuống đây cứ bắt cô lên trên đi giải trình với công an. Cô ạ, thực ra cái thằng kia ấy bây giờ là nó cũng tên phòng, bây giờ nó đi công ty rồi. Bây giờ cháu cũng tên phòng, bây giờ là công an là cứ gọi cháu đi làm việc với công an suốt, đấy cháu cũng thấy khó chịu quá. Bây giờ muốn cô lên là giải trình cho công an nó biết, để nó đỡ phải gọi cháu nhiều nữa, để cháu còn có công việc, còn phải có công việc đi làm nữa. Cứ như thế này là cháu thấy áp lực quá. Chuyện đấy thì cháu phải đi giải thích với công an chứ. Giải thích cho nó rõ ràng, bảo là trùng tên thế này thế kia chứ. Mỗi người có một công việc khác. Cháu nói như thế cô không thấy nghe được. Chẳng nhẽ thằng kia cũng là thợ điện à? Thế mấy hôm trước cái thằng đấy về nó khai như thế. Bây giờ lại nói như thế, chẳng lẽ cái thằng phòng kia cũng thợ điện á? Tên trùng nhau thì cô còn nghe được. Mà cả ngành cả nghề cũng trùng nhau á. Như thế chẳng thấy hợp lý tí nào. Cô ạ, thế bây giờ bố mẹ cháu cũng lo cho cháu, sợ cháu để sợ mất việc ấy. Bây giờ mới bảo cháu xuống đây, hôm nào cũng xuống đây để bảo cô hết sức giúp đỡ cho cháu, để cho nó xong cái công việc này ấy. Không là công an cứ gọi cháu như thế là cháu sẽ khó chịu lắm. Cô không muốn nói nhiều đâu. Mấy hôm trước cháu với cái thằng kia đến đấy, cô còn thấy hai người ký hiểu với nhau cái chuyện gì đấy. Chẳng qua cô không muốn nói đây. Nếu mà cái chuyện này, nếu mà không làm được ra cô cũng không tha đâu. Trước sau cũng phải ra thôi. Không ai làm thì người đấy nhận thì nó có làm sao. Bây giờ nó chưa muộn đâu. Cứ chối cho người này người kia. Nếu mà còn cháu còn bịt mồm cả hai thằng kia nữa, sau này tội càng nặng nữa. Cô không phải nói đùa đâu. Cái chuyện đấy đến lượt công an người ta tìm đến cô thì cô khóc lên. Không phải cháu ngày nào cũng về năn nỉ cô lên cũng chả giải quyết được cái gì đâu.
Hôm nay cháu về nói như thế. Cái hôm mà hai mẹ con cô đi bán rau đấy, Yến Chi đi mua nước uống đấy, cái chuyện đấy cô còn chưa nói nhá. Lý do gì mà cô ngồi ở lề đường bán rau đấy ảnh hưởng đến cái gì công việc của cháu, mà cháu phi hẳn xe làm nát cả rau của cô. Vì sao còn nói to nặng lời với cô nữa? Cô còn chưa nói đâu, cô còn nhớ như in. Cô chỉ chờ hôm nào công an gọi lên đến đấy làm việc cô mới giải trình cho công an biết thôi. Hôm đấy là cô cũng cái lúc đấy chưa biết lý do gì, nhưng mà con gái của cô đi xuống quán mua nước, nghe nói bảo cháu cầm cả tay kéo áo phải không? Chẳng qua cô không nói thôi chứ. Về đến nhà cô hỏi mới thế, xong về sau cô cúi xuống dọn đồ, cháu còn đẩy cả con gái của cô ngã. Hôm đấy mà cô không đi hỏi mấy chị ở đấy làm sao cháu nhận. Mai còn có mấy chị em đứng ở đấy cân măng người ta còn nói, xong cháu mới thừa nhận. Mai con gái của cô cũng không bị làm sao, về đến nhà cũng không thấy làm sao, nếu mà có làm sao thì cháu phải chịu trách nhiệm đấy. Cô còn chưa nói. Nếu mà có chuyện gì thì cô không tha đâu, lúc đấy cô còn gọi cả con rể về ấy, làm việc ấy. Chẳng qua bây giờ cũng con gái cũng thấy bình thường thì cô không nói gì thôi. Thực ra thì cháu cũng đưa cái bó rau cho Yên Chi, là Yên Chi cũng giật mình, cũng ngã thôi, chứ cháu cũng làm cho cô xem rồi mà. Thì cũng xong cô lại làm chuyện to lên thì cháu mới bảo này thì thôi thì cũng giải quyết xong rồi thì không nhắc đến nữa. Chuyện đấy là cô cũng không muốn nhắc đến đâu. Nhưng mà cháu cũng vẫn là một thằng thanh niên có công ăn việc làm đàng hoàng. Đáng lẽ cháu không nên làm cái chuyện đấy. Chuyện đấy là cháu hiểu rõ nhất. Cô đã nói rồi, nói nhiều rồi. Nếu mà ngày xưa cháu với Yên Chi yêu nhau thật thì bây giờ cháu cũng nên tôn trọng Yên Chi. Thì Nó có chồng rồi, cháu cũng nên tôn trọng Yên Chi. Xong cô mới nể cháu thôi. Còn cháu cứ làm thế này thì cô càng nghĩ về cháu không phải là người đứng đắn đâu. cô ạ, thực ra là cháu ngày xưa với Yên Chi cũng một thời yêu nhau, nhưng mà bây giờ từ lúc cháu đi học thì lại không ở nhà, thì cũng bảo Yên Chi rồi ở nhà thì đợi cháu về. Nhưng mà lúc cháu đi học về thì Yên Chi lại lấy chồng rồi, thì cũng cũng có không có không, cháu cũng không muốn làm cái chuyện này nó to lên đâu. Nhưng mà ngày xưa bảo yêu nhau nhưng mà bố mẹ cháu hôm nọ cháu cũng kể rồi. Bảo bố mẹ cháu đã ngăn cấm rồi, cháu còn ờ, nhắc đến làm gì nữa. Bố mẹ đã phản đối rồi, lấy nhau đi cũng chẳng hạnh phúc đâu. Thực ra thì trước bây giờ cháu vẫn còn thấy thương Yên Chi, nhưng mà từ lúc đi học về thấy Yên Chi có chồng rồi thì cháu mới thấy tức thôi, thì cháu mới làm thế. À, thì hóa ra là cháu làm phải không? Đấy, từ trước thừa nhận thế nào? Chẳng qua thấy nào cháu nói như thế là cô thừa hiểu là chắc chắn là cháu làm rồi. Chẳng qua cứ vòng vo mái thế này thôi. Tưởng cô không hiểu à? Cô vẫn hiểu hết. Chẳng qua cô cứ nói thử xem cháu có công ăn việc làm, một người có ăn học xem nó đối xử với cô như thế nào. Hóa ra là về nói bảo cô lên công an giải trình thế này thế kia. Cô cũng không giải gì mà lên công an làm đâu, thấy cô thừa biết mà. Thế là cháu bịt miệng hai thằng kia phải không? Thực ra cháu thì cũng bảo hai thằng kia bảo đi ăn trộm gà của cô, nhưng mà là Đấy, cháu chỉ nhắc đến đấy thôi, nhưng mà hóa ra chúng nó làm thật. đấy, cháu không bảo sao bọn nó biết làm. Thì cái, cháu cũng không biết là nhà cô có nhiều gà thế đâu, nhưng mà là hôm đấy ở ngoài ruộng về với cô về thì cháu cũng về chiêu hai cái thằng kia, bảo là về nhà cô lấy bắt hai con gà, nhưng hóa ra chúng nó làm thật. Đấy bây giờ xuống đến đây thì bây giờ cháu cũng đã nhận rồi, thì cô lên giải trình ở công an giúp cho cháu. Thì bây giờ cháu cũng vừa mới xin được việc thôi, bây giờ cháu sợ mất việc của cháu. Đấy, bây giờ ảnh hưởng công việc của cháu nữa, thì bây giờ cô cứ cố gắng giúp cho cháu để cho nó xong cái việc này. Đấy. Bây giờ cháu thừa nhận rồi phải không? Thế từ đầu cứ về tìm cô cứ nói thế này thế kia khăng khăng. Bây giờ đấy cuối cùng là vẫn là cháu làm. Kể cả mình không nói đùa thôi nhưng mà chắc chắn cháu cũng có ý định như thế, hai thằng kia mới dám về làm. Hai thằng kia mới khai như thế. Bây giờ việc đã như thế rồi,
Đã vào chuồng của nhà cô bắt gà bắt vịt rồi, là công an người ta làm thế nào thì kệ thôi, không liên quan gì đến cô đấy. Bây giờ cô giao cho công an làm, kệ. Muốn nói chuyện gì thì lên với công an nói thế thôi, không liên quan gì đến cô đấy. Thực ra hai cái thằng kia cháu cũng về nói chuyện chiêu thôi, nhưng mà là hóa ra chúng nó làm thật. Bây giờ là cô lên nói với công an giúp cháu. Bây giờ cái công việc này là cháu đã thừa nhận rồi. Đấy, bây giờ chỉ có cô mới giúp được cháu thôi. Thực ra là hai cái thằng kia cháu nói chiêu thôi, nhưng mà vì bắt gà của cô nhưng mà nó cũng không bắt được đâu. Đấy, bây giờ chỉ có cô là lên nói công an giúp cho cháu. Thì cháu hứa thì cháu cũng không về làm phiền ở đây nữa. Đấy. Nhưng mà cháu cũng chỉ có mong thêm như thế thôi. Nó bây giờ nó có ảnh hưởng công việc của cháu nữa, cháu lại sợ mất việc của cháu nữa. Thế cháu biết ảnh hưởng công việc của cháu, sao cháu còn nói như thế để cho hai đứa kia về làm như thế? Thì cháu không nói chiêu thôi, nhưng mà chúng nó làm thật. Mình Đấy. làm cái gì mà phải biết lường trước được chứ. Cái tội trộm cắp là không bao giờ tha thứ được, nó ảnh hưởng đến nhiều khoản lắm. Nếu mà lần này tha thứ lại có lần sau, đấy cứ chờ công an làm việc á. Bây giờ cô không muốn liên quan đến cái chuyện đấy đâu, ai làm người đấy chịu thôi. Gà tôi mất thì tôi có bắt được trộm thì tôi làm như thế thôi, chẳng muốn liên quan gì nữa. Thế cô không giúp được cho cháu à? Cái chuyện này một mình cô không giải quyết được đâu. Hôm đấy có cả con rể ở nhà nữa, con rể còn nói chuyện với công an đấy. Cái đấy chờ con rể về mới biết, còn một mình cô không biết đâu, không biết giải quyết thế nào đấy. Thế lúc nào con rể của cô mới về? Chưa biết được đâu, không biết bao giờ mới về. Thế lúc nào con rể về thì cháu lại xuống làm việc với cả cô với cả con rể nữa. Cứ chờ xem đó. Đấy. Cô ạ, thì bây giờ chồng em Chi không biết là lúc nào mới về, thì bây giờ cô cố gắng giúp cho cháu đi. Bây giờ cháu không đợi được chồng em Chi về, bây giờ công việc của Bây cháu giờ nó cháu ảnh đi hưởng về đến đi, cháu. tốt nhất là đi về đi. Mình làm mình phải nhận, bây giờ mình phải chịu, phải đối mặt thôi. Cô không giúp gì được đâu. Này cứ đi là nói chuyện với công an thôi. Bởi vì cái chuyện đấy không hề đơn giản đâu chuyện này đấy. Bởi vì nhà cô không phải mất một lần hai lần đâu. Bởi vì mất nhiều lần à. Trước còn mất cả nồi cả ấy rồi. Bây giờ chưa biết ai, công an chưa làm được rõ. Chắc chắn công an sẽ làm rõ nguồn gốc là do đâu ra. Bây giờ nó ảnh hưởng nhiều lần lắm. Tuy cháu lần này lần đầu tiên, nhưng mà lần trước ai nhận cho cô? Cái lần mất nồi mất gà lần trước ai nhận cho? Còn mất một hai con trước rồi. Bây giờ cô không thể tin ai được. Việc trước thì cháu không biết, thì còn Không biết, bây giờ không ai biết việc được. này thì cháu đã nhận rồi, thì bây giờ biết lúc nào chồng em Chi mới về thì cô cũng hết sức giúp cháu đi, để cháu còn về có cái công việc nó làm, nó cũng phải nghĩ đến công việc này nữa, thì cháu còn có nghĩ đến công việc này cháu đi làm. Đấy, biết như thế còn làm đấy. Bây giờ một mình cô không giải quyết được chuyện này, hiểu không? Gia đình nhà cô còn có cả con rể cả con gái nữa, để chờ con rể về mới giải quyết được. Từ ý cô đi giải quyết à? Thế cái chuyện hai lần trước trộm gà trộm nồi thì ai nhận cho cô, ai đền cho nhà cô? Bây giờ cô là không muốn giúp cháu gì. Đấy, cô không giúp, cô nói thẳng thắn như thế đấy. Nếu mà cô giúp cháu lần này thì mấy lần trước cô mất vịt mất nồi mất điều ai chịu cho cô, ai trả cho cô? Cháu cũng đã nhận rồi, bây giờ là cô không giúp cháu nhá, cô nhớ nhá. Đấy bây giờ lại nói lại làm như thế. Lúc nãy giả vờ xin xỏ, bây giờ lại nói căng ấy, không bao giờ tin được cái thể loại đấy. Con đi khóa cổng đi, hôm nay quên không được khóa cổng, mai mà mẹ còn ở nhà. Khóa cổng à? Không thể tha thứ cho cái bọn này được. Nghỉ mà không ngờ cái thằng đấy mà bảo đi học về, vừa xin được việc mà nó dám làm ra cái chuyện đấy. Tha lần này á, lần trước ai đền cho? Lần trước mất gà này, mất nồi mất niêu, chắc cũng cái bọn đấy thôi mà. Được rồi, mình đã nhận đã xin như thế rồi, vẫn không tha cho mình. Lần này mà tôi mà mất việc á, cả đi tù tôi cũng phải phá vỡ cái hạnh phúc gia đình này, đốt nhà tôi cũng làm luôn. Dạ, mất việc là mất việc thì tôi phải liều luôn. Nhìn cái gì, cứ ở đấy mà chuẩn bị tinh thần nhá, không tha ra đâu.
đã nói thế, xin như thế rồi không cho à? Đấy, đã nói như thế rồi, bây giờ nhá, để tôi mất việc á, tôi phải làm cho cái việc này không phải đơn giản luôn, nhà tù tôi mới phải làm. Cái hôm mẹ đi bán lá về ấy, gặp nó ở cầu kia, nó nói là mẹ nghi lắm rồi. Bởi vì thấy cái thằng bé kia đang nói chuyện, thấy nó liếc mắt một phát là mẹ nghi từ hôm đấy rồi, chắc chắn là nó làm. Nó sẽ bịt mồm hay thằng kia, nó mới nói thế. Không ngờ hôm nay nó lại xuống đây, nó hóa ra nó hoàn xin bảo mẹ đi, ý là bảo mẹ lên trên nói chuyện với công an, bảo không truy cứu cái chuyện này nữa cho nó xong đi. Mà mẹ không tha đâu. Hôm nay nó còn giỏi như thế, bây giờ con phải cẩn thận nhá. Ở nhà lúc nào cũng nhớ khóa cổng vào, cẩn thận vào. Nhớ lúc nào mẹ đi làm ở đâu xa ấy. Nhưng mà lần sau nó còn xuống đến đây chắc chắn mẹ sẽ gọi công an luôn. Hôm nay mình ở nhà mẹ cũng không đóng cổng vào, nó vào thế nói nhẹ nhàng, hóa ra nó bị xin sổ thôi. Bây giờ nếu mà lần sau nó còn xuống mẹ không tha. Hôm nọ cả cái đám nồi này, mất 2 con ngan lần trước này. Mẹ cũng nghi chắc cũng cái bọn này. Kể cả không phải cái bọn này, đến lúc mẹ lên công an nói thì mẹ cũng bắt cái bọn này nhận tội, nó mới chữa được. Giờ con đóng cổng hết chưa? Bây giờ còn sớm thôi, mẹ đi ra ngoài xem ngô đã, hôm nọ từ hôm nọ bẻ đến bây giờ xem mẹ bẻ được một gùi ngô về. Con đi làm nhé. Còn cái gì á? Đi con không gùi, đi lấy gùi ở bên kia ấy, lấy gùi chuẩn bị đi. Ở nhà một mình sợ thì theo mẹ đi. Thấy nó nói như thế á, không biết ngày nào nó lại quay lại, là cầm điện thoại gọi công an luôn. Ngô khô lắm rồi con ạ. Nhưng mà một mình mẹ lấy không biết bao giờ mới xong. Con thì mẹ không muốn cho con gùi nặng nữa. Chắc mấy ngày mẹ thuê mấy người, để trời nắng đó. Thuê mấy người xong lấy cả ở dưới nữa cho nó hết về nhà chỉ biết phơi thôi. Giờ trời nắng đó. Bây giờ lên trên đi xem dứa thôi. Dứa có chín nhiều. Lâu lắm rồi không được về đến đây. Xem nếu mà dứa không chín thì xuống đây mẹ mới bẻ ngô. Nếu mà dứa chín thì lấy dứa. Lấy con dao ra cho mẹ. Phát một tí nữa. Đợi nhé. Con dứa chín. Tầm một tuần mới vàng con ạ. Quả vàng á, vàng cứ bẻ đi. Đây. Mà con ăn ít thôi, ăn nóng người lắm cái này đấy. Thèm thì ăn một tí, không được ăn nhiều đâu nhá. Nào, vàng nhiều lấy đi bán cái này đấy, nhiều lắm. Rồi, cái này cũng vàng này. Không được, lấy găng tay về. Cái này cũng ăn được rồi mà chưa vàng mấy. Cái này mà chín, phát lấy đi bán. Nhiều cũng chả ăn được hết rồi. Ừ.
Cái này đi bán đây người mua thơm phấn. Đấy nếu mà được khoảng 1 gùi thì mai đi bán. Bây giờ không kịp được. Đi ra kia thì hết rồi con ạ. Con đó. Tầm 1 tuần á, chín nhiều lắm đấy, bây giờ là còn chưa chín đấy. Quả này con ơi, màu vàng hết vàng thôi này. Vàng như quả này cơ. Vàng thế này cơ, nó chín hết. Là cái đấy chưa, lúc đấy chưa vàng mấy mà để qua ngày mai nó cũng vàng hết. Để lấy chồng. Chín đã vàng đấy. Đấy, con thích ăn thì lấy. Còn quả nào to. Rồi, năm này thôi. Đấy, ăn quả thì gọi ăn á. Ồ, cũng được bằng này nữa cơ má. Nhưng mà cũng ta ăn quả chanh thì gọi. Ừ. Ăn quả nào thì gọi. Sắp đầy gùi rồi, không lấy được ngô nữa. Chắc hôm nào mẹ thuê mấy người về hộ đấy. Mẹ về muốn ăn về chấm súp. Ăn. Mẹ nghĩ đây đến cái thằng thợ điện đây, mẹ cũng thấy buồn cười. Đầu tiên thì khăng khăng bảo là không phải mình làm. Sợ mẹ không đi hộ lại về khắc tự nhận việc. Nhận bảo là nó làm. Mà bây giờ mẹ không đi hộ, bây giờ nó lại bảo thế này thế kia. Chứ không biết hôm nào nó lại xuống. Này không biết đi bán quả 5.000 rồi. 5.000 chắc họ mua. Còn nhiều thật đấy. Cái này mỗi lần tầm 2-3 hôm mẹ ra lấy. Cái này còn thèm thì ăn thôi. Mới 1-2 tháng đầu, 3 tháng đầu này quan trọng lắm. Cái này ăn nó nóng trong người ấy. Ăn vào thấy đau bụng thì đừng ăn nữa.